review pack với sao pack kiểu mà pack này bút bé thì đấy quay phim mà nó vẫn ok. Đi rồi cái ông này chỉ chậm này. Chill rồi béo cục đi mà đừng có té đi mà. Sao pro không té? Đi ra đi đừng. Yeah, đi ra đi. Ê, tôi còn 4 máu à. Sao tôi combo nữa? I'm dying. Đừng có phá. Tôi có giết chị dễ lắm hả? Tôi chết rồi. Này giết tôi. Mày giết tôi vậy? Bye thôi xong rồi. Thôi một trận nữa đi. Trận nữa thôi nhá. Tôi chơi gà thế nhỉ. Biết không? Chơi gà thế nhỉ. Thử hết một ngày là Mr. Beat. Tôi trong hành trình thôi nào. Pack này, cái sao pack này nó hài ấy. Pro kia mới té. Pro kia mới té. Thì ao trời ơi. Ao chạy vậy không ổn rồi. No, tiếp tục thua không thể chịu được. Ok, chơi ván này đi, ván cuối thôi đấy. Tôi review, tôi không bao giờ thắng được luôn đấy, tôi nói thiệt ấy. Speedrun không được rớt mà. Thoáng no gì vậy? Tôi rớt rồi luôn ấy. Nó cái thằng nghi đồng không phải không thấy. Nó kìa. You wanna die hả? Ba chịu rồi. Bro, chill. Thằng kia nó không đánh, nó bay hai bột. Cái gì ấy? Ui. Moing. What? Tôi lại chùm rất là vui luôn. Nó gà mà tôi cũng gà. Ok. Bye bye my friend. You wanna tay hả? Oh. Ê, shit, Shiba. Đang cười nó, cái nó đánh tôi rất luôn. Boing.
Quá là me luôn. Quá là me luôn. Ơi, no. Holy shit. Holy shit. À, bro, you wanna die hả? Bro, you wanna die hả? Ý nó không lên được. Ok, hên. Chứ nó mà lên được thì tôi bay bét á. Ê, đừng. Fuck. No. Sorry. Bỏ. Cái gì ấy? Tôi bay rồi mà. Sao nó bay dở quá vậy? Này, quay người nè. 360 độ. Quay người nè, 360 độ nè. Ui, 360 độ siêu đẹp. Sao tôi có đánh với nó rơi xuống đất vậy? Trời ơi. Ui rồi ơi. Cho tôi quá gà đấy. You wanna die hả? Ok. Ok, nó đây rồi. Mùi ơi, ở đâu rồi? Ngon mùi lít. Ok, trao đổi bet cũng được. Không được chết. Tôi không được chết đâu. Ui, nó rớt hả? Nó đâu rồi? Ui. Rồi GG luôn, GG. Đó, cuối cùng thắng một trận.